Tàu lượn siêu tốc tử thần, Euthanasia Coaster. Có lẽ chúng ta đều từng thấy qua khi mọi người đi đến công viên giải trí, họ thường tò mò và thích thú ngắm nhìn khu trò chơi tàu lượn siêu tốc. Hầu hết trong số chúng ta được chứng kiến hoặc đã đứng xếp hàng để chờ đến lượt mình lên xe và tự trải nghiệm cảm giác mạnh. Nhưng có ai trong số chúng ta đã nghe qua con tàu lượn siêu tốc được thiết kế chỉ dùng cho mục đích duy nhất là khiến bạn từ giã cõi đời hoặc về nơi chính suối chưa? Rõ ràng, câu trả lời là có. Ý tưởng thiết kế về chiếc tàu lượn này là của nghệ sĩ, kỹ sư Julianas Urbanas từ Litva. Anh đã đưa ra ý tưởng về dự án thiết kế chiếc tàu lượn này với cái tên trìu mến là Euthanasia Coaster. Euthanasia trong tiếng Hy Lạp có nghĩa là cái chết ân huệ hay cái chết thanh thản. Theo đó, tàu lượn siêu tốc tử thần này là một đường tàu lượn siêu tốc được thiết kế để có thể lấy mạng người ngồi trên đó một cách lịch thiệp và thanh thản. Người chơi tàu lượn siêu tốc sẽ phải chịu một loạt các yếu tố chuyển động thần kinh khác nhau, từ hưng phấn tới sợ hãi, mất ý thức và cuối cùng là cái chết. Anh chia sẻ rằng để có thể tạo nên tác phẩm này, cần có sự liên kết chặt chẽ bởi nhiều lĩnh vực khác nhau, trong đó có y học, kỹ thuật, cơ khí, công nghệ, vật liệu và trọng lực. Các yếu tố đó sẽ tạo nên một hành trình tử vong thanh lịch và đầy ý nghĩa. Trong cuộc triển lãm khoa học tại Dublin, tàu lượn siêu tốc tử thần đã trở thành tâm điểm chú ý với chủ đề thể hiện công nghệ tương lai của nhân loại. Để bắt đầu sẵn sàng cho chuyến đi, con tàu chở tối đa 24 hành khách trong khoang. Khi xong xuôi, con tàu sẽ lên một dốc đứng với độ cao thật điên rồ 510 m. Nếu các bạn đã từng xem qua video trước đây trong kênh Nhất Thế Giới của mình thì chắc hẳn bạn đã biết đường ray tàu lượn cao nhất từng được xây cho đến nay là Kingdaka trong công viên Six Flags Great Adventure ở New Jersey là 139 m. Do đó, con tàu lượn quái dị cao hơn gấp 3 lần tàu lượn Kingdaka. Con tàu chỉ mất trọn 2 phút để leo lên đến đỉnh cao nhất. Nó cho người chơi một chút thời gian để suy ngẫm lại quyết định của mình về những thứ đang diễn ra. Nhìn xuống mặt đất và các tòa nhà phía dưới trở nên thật nhỏ bé. Và việc biết rằng cái chết sẽ đến ngay khi tàu trôi xuống phía bên kia dốc khiến nhiều người trở nên căng thẳng hơn. Khi ở đỉnh dốc, tàu sẽ dừng lại và cho phép bất cứ ai muốn lựa chọn rời khỏi tàu và trở về mặt đất một cách an toàn. Nếu người chơi đã quyết tâm thì những người ở yên trên tàu sẽ phải dùng tay ấn một nút cam kết tiếp tục chuyến đi. Và sau đó, phần còn lại của trải nghiệm sẽ bắt đầu. Con tàu sẽ lao thẳng xuống sườn dốc với tốc độ 360 km/h. Sau 510 m dốc ban đầu, đường ray sẽ trở lại bằng phẳng và bắt đầu lần đầu tiên trong 7 vòng lộn ngược liên tiếp, và đây là phần chết người cực độ. Con tàu mất 60 giây để đi qua tất cả 7 vòng lộn ngược này. Và đường kính mỗi vòng lộn trở nên nhỏ dần nhằm duy trì một lực 10G vào tất cả hành khách trong suốt toàn bộ trải nghiệm kéo dài 60 giây này. Gia tốc quán tính mà phi hành gia trên tên lửa Apollo 11 trở về trái đất chỉ rơi vào khoảng 7,5G. Tuy nhiên, thiết kế của anh vẫn còn có thể được bổ sung thêm một vài lần đảo vòng để dành cho những người khỏe mạnh hơn. Điều này có nghĩa là bạn sẽ từ từ bắt đầu trải nghiệm những trạng thái càng ngày càng tồi tệ của việc thiếu oxy lên não. Máu của bạn sẽ dồn về phần dưới của cơ thể và vì thế não của bạn sẽ không lấy đủ oxy để sống. Điều đầu tiên bạn nhận thấy là tầm nhìn trở nên xám xịt, mất khả năng phân biệt màu sắc. Sau đó hiệu ứng tầm nhìn ống dần dần xuất hiện giống như chuyển sang tầm nhìn đường hầm, mất thị lực ngoại vi. Từ đây, bạn sẽ bắt đầu trải qua sự mất ý thức tạm thời và cuối cùng là mất nhận thức và chết. Điều này nghe có vẻ rất bệnh hoạn. Chắc chắn là một kẻ điên. Anh ta thiết kế tàu lượn với mục đích mang đến cho mọi người những cơn đau đớn khủng khiếp hoặc tình trạng không thể chữa khỏi, khả năng kết liễu cuộc đời với những trải nghiệm không đau đớn và hưng phấn. Tàu lượn siêu tốc tử thần được anh mô tả như sau, đó là bằng chứng khẳng định cho nỗi sợ tưởng như không tồn tại, một trò đùa độc ác, một đường tàu khắc nghiệt nhất, một tác phẩm nghệ thuật tang thương, một tượng đài kết thúc sự tiến hóa, một vũ khí trọng lực, một chuyến đi cuối cùng. Tàu lượn điên rồ này mãi chỉ là một ý tưởng nghệ thuật và một minh chứng về sức mạnh trí tưởng tượng của con người. Có lẽ ý tưởng thiết kế này sẽ không bao giờ được thực hiện. Nhưng chúng ta chưa thể nói trước điều gì bởi biết đâu trong tương lai đây sẽ là án tử hình cho những kẻ phạm tội. Các bạn đừng quên cho mình nút like và follow kênh Nhất Thế Giới nếu mọi người cảm thấy câu chuyện hôm nay thú vị nha. Hãy để lại bình luận bên dưới về cảm nhận cho mình biết nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.